thuốc của Egan là tốt thật. Cảm tưởng là khỏi hẳn rồi, chỉ hơi hơi đau. Bôi qua 2 tối đỡ hẳn.
Ngọ mình thu hoạch đã không được gì rồi, chân mình không ổn rồi, mà mình đã hẹn với chủ vườn là để cho mình ít ngô, chỗ đấy là bằng chắc là vùi rồi. Rồi mình đi lấy ngô đi bán lại. Ở nhà nhá, nhà anh để ngô tí anh về anh luộc cho ăn nhá. Ăn được ngô không?
Ngôi cháu ơi. Chú ơi, một cân bao nhiêu tiền ạ? Cân chú bán 10.000. Cho con 3 cân ạ. Rồi, chờ chú một tí. Hôm bữa trên hóa này có một ông ấy về tìm người sau tìm ra cái 70 ghế trên hóa ghế ở đỉnh Bắc Hàm Yên. Này, 3 cân này cháu. Vâng, cảm ơn, con trả tiền. Được. Cảm ơn cháu nhé. Bây giờ chú. Ngôi chị ơi. Ngôi đi cháu. Chú bán 10.000 một cân cháu ạ. Ngôi ơi. Ngôi ơi. Ngôi bà ơi. Cháu ơi. Vâng ạ. Cháu bán bao tiền cân nhỉ? Cháu bán 10.000 một cân ạ. Vâng ạ. Bà chờ cháu một tí ạ. Hai cân này cháu. Con cháu nhé. Con lấy 1 cân ạ. 2 cân cho bà 2 cân. 2 cân ạ. Bà chọn đi ạ. Ngô này đang tầm luộc bà. 2-3 quả nữa. Đúng 2 cân bà. Cháu xin ạ. Cháu cảm ơn bà nhé. Ngôi chị ơi. Gà bớt cho con một ít. Với lại tiện đường qua nhà Egan cho Egan một ít.
lấy nhiều nhiều một tí cho cả bạn của con mình nữa. Đợt này cháu nó giúp con mình cho đó đi học. Ngô cô ơi, thì nó không được. Ngô cháu ơi. Chú anh Ngô 3 tiền con ạ. Chú bán 10.000 một cân. Thế lấy cháu 5 cân. Chờ chú một tí. Cân đây cháu. Đúng không anh ơi? Ngô anh ơi. Bán ngô à? Nhiều thế. Còn bằng này, anh xem đi. Ăn thêm 2 mắt. Thì lấy cho tôi tất bằng này. Anh chờ tôi. Sáu cân anh ạ. Hết bao tiền? Của anh 6 cân 60.000. Tao đi cắt tao có đồ vật ở đây không anh cho mờ. Xin cảm ơn anh nhé. Cái này áo vàng. Thế mình khi ra đơn thì mình cũng thay đấy.
ông nhá. Đúng không? Nay ông đỡ rồi à? Tôi cũng đi được rồi. Mình đi bán ít ngô về. Đi thu hoạch ngô để bán à? Ông đang làm cái gì đấy? Đây làm một cái tàu con đây, mà nước lũ quá, lũ nghe đi vào nhà nhá. Ông có làm đi không vội lắm không? Không, đi vào nhà uống nước đã. Em mà có vợ cái cá này. Đây uống nước. Chúng ta đi vào cái tròn ngồi đi, rửa tay đi. Ừ. Con gà này hay chứ. Và hôm nay ông đi thu hoạch ngô ở đâu ấy? Tôi thu hoạch ở bên trong này. Cái gì? Tôi đến cho ông trứng ngô về luộc ăn chơi. Luộc ăn chơi. Bây giờ thu hoạch thì không ai đi bán gì để tiền lại còn lâu cho tôi. Tôi bán cũng được khá rồi. Cho ông mấy quả thôi. Không nhiều đâu. Chỗ này thoải mái nhỉ? Cái này của tôi mới mua, cũng dặn lại. Là ông mới mua thôi à? Cho tôi cũng vừa mới mua. Thực ra tôi ở đây thì cũng lâu rồi. Ngày trước do tôi gặp nạn ấy, nên bà đã cứu và đưa tôi về đây ở. Trong một thời gian bà quyết định bán cái khu đất này để về ở với con gái. Nên tôi cũng quyết định mua lại cái khu đất này. Ông mua được mảnh đất này là hợp lý đấy. Thế ông ở đây một mình thôi hả? Tôi ở đây có một mình thôi. Thế vợ ông đi làm công ty à? Tôi thấy có 2 bố con ở đấy. Nói ra chuyện thì hơi dài dòng một chút. Thực ra là cách 3 năm về trước tôi có con trai 8 tuổi ở nhà với mẹ nó. Nhưng mà sau khi tôi đi lính 3 năm quay trở về thì vợ tôi đã thay đổi và đã bỏ bê con và đi theo trai. Thế cuộc sống của 2 bố con cũng khó khăn đấy nhỉ. Như tôi ở đây một mình còn đỡ. Bây giờ ông lại còn phải đi kiếm tiền để nuôi con nữa. Rồi, nhưng mà thôi, cuộc sống chấp nhận thôi ông ạ. Chắc trời đã định rồi thì đành cũng phải theo thôi. Nhưng được cái bố con tôi vẫn sống vui vẻ và con trai tôi bảo nó nghe lắm. Quan trọng là con cái mình ngoan là được rồi. Mà mình vất vả một tí cũng không sao. Ông uống nước đi. Lắm lúc tôi nghĩ cũng thấy tủi thân đấy, nhưng mà nghĩ lại nhìn con tôi lại cảm thấy hạnh phúc và quên đi mọi quá khứ. Giờ vẫn còn sớm, tôi thấy cái đống tre của ông cũng ngổn ngang đấy, để tôi giúp ông một tay. Ôi, đây ông còn đau đấy kia, mình chắc là thế nào nữa không? Không chơi, Để tôi nhảy ra cái nào. không chơi lửa tôi cũng làm được mà, ông nhận yên tâm đi, ông không phải ngại đâu. Không phải vì ông giúp tôi mà tôi giúp lại ông. Thực ra tôi giúp đỡ rồi đấy. Thế ông giúp tôi một tay nhé. Cứ để đây đây. Cái đầu này là cắt bằng hết phải không? Cái này là làm tầm dài 5 giây đấy. Cái này mà dài từ đây sang đến kia luôn. Nước mà nó sẽ
Tre này già gốc cứng nhỉ? Tre này cứng. Khoan buộc cái thép không? Cái này tôi khoan để buộc cái thép. Cái thép đây em cắt chưa? Đấy, cái cắt ở đấy. Cắt nhiều cái này.
cứng nhỉ.
đấy không ạ? Ờ. Đi về nhà ngồi uống nước đi. Mày quá có ông giúp rồi mình chờ. Đưa lên rồi. Cái sổ nó cái bàn. Hai người làm. Cái nhà ngồi nước đấy. Uống nước đi. Đưa được một cái chè nóng lạnh. Đưa lên đây. Cái lớp tre này giả thật, tôi cười ấy nhờ. Cứng. Thôi đến giờ tôi phải về rồi. Tôi xin phép ông thôi. Bây giờ ông Hề về trong nhà. Tôi về. Từ đây cũng cảm ơn ông nhé. May quá có những công việc khó là tôi với ông cũng làm hết rồi. Bây giờ còn những cái việc này thì tôi cũng vẫn làm được. Tôi vẫn làm được. Rồi, cũng không có gì đâu. Tôi xin phép ông nhé. Lần sau hẹn gặp lại. Tôi cảm ơn ông đã cho tôi tình hôn nhé. Chào ông nhé. Hẹn gặp lại lần sau. Thế đi về nhé. Lúc nào rảnh qua nhà tôi chơi.
Được chắc lại mất mắc rác nhỉ. Nhiều ghét. Dễ quá, bữa giặt cho thoải mái.
Con sắp về đấy. Để đây cho nguội chế về cho hai thằng ăn. Giờ đi phơi quần áo.